mối lộ trình đầy thao vọng của tương lai của UNS, đồng thời lắng nghe những chia sẻ quý báu từ các vị lãnh đạo trong ngành. Vào buổi chiều, chúng ta sẽ cùng khám phá các thị trường toàn cầu và nhận những thông tin trực tiếp từ các nhà lãnh đạo trên thị trường và những người đang thúc đẩy tầm nhìn chúng ta trên thế giới. Và tối đêm nay, đây sẽ là một đêm tuyệt vời, đêm gala mà tất cả những lễ hội dành cho quý vị. Chúng ta sẽ cùng vinh danh những cá nhân và đội nhóm xuất sắc với các giải thưởng danh giá. Tiếp đó là buổi sôi động với những màn kỳ xây và tiết mục giải trí đặc biệt vô cùng hấp dẫn, đúng không ạ? Xin cảm ơn. Дорогие друзья, друзья, сегодня нас ждет очень насыщенная программа. Утром мы представим амбициозную официальную стратегию развития Unilife и Uninext и получим анализ от лидеров индустрии. Днем мы изучим наши глобальные